Vừa rồi mình đã giới thiệu xong con robot khám phá sao hỏa. Nếu các bạn thấy hay, hãy nhấn nút like, share và subscribe để ủng hộ cho kênh mình nhé. Còn nếu các bạn có những câu hỏi gì thì hãy comment phía bên dưới, mình sẽ trả lời. Hãy nhấn vào nút chuông để nhận được những thông báo mới nhất từ kênh STEMdy. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye!